Gia đình đông con. Đi ngôi vàng nha. Đi ngôi vàng cũng nên được. Dưới của nó là một con sù Hà Giang. Sù đen. Đen đen này được nha. Con kia nó mất lết thế nhỉ. Nên là nó đè chân con kia này. Chân lên đầu con kia. Đây là một con dingo đen, cái màu mạ khá là đẹp luôn. Biết nó chui rút ở đâu kìa. Mạ nhẹ nó vướng ở đây đầu. Nè rồi. Hôm trước có con cùng đàn nữa nhưng mà không may tự lạ nào. Đây là cọc nha, cọc trắng đực. Ra tài của em. Người ở đâu thì nó bầu bên đấy. Đây là cuốn sùa ra. Dingo Đông Dương. Dingo Đông Dương màu vàng nha. Đuôi bông to dài. Đầu đuôi đốm trắng, bốn chân đeo đất trắng. Mặt. Lúc lặng cười. Đây nữa này. Dingo này nhìn nó rất là dễ thương. Nó vừa giống cáo, lép giống cáo, lép giống sói, nhìn nó rất là cute. Mấy cô nuôi đến giờ lô rồi á.